Cảnh báo nhẹ là trong vlog lần này là chỉ có toàn ăn và ăn thôi đấy. Mình có 5 ngày transit ở Taipei và mình lựa chọn là ở trong cái khu mà vui vẻ, vui sôi động, tấp nập và tiện lợi nhất ở Taipei, đó là Xi Mần Ding. Thì ngày hôm nay mình sẽ đưa mọi người đi ăn một vòng Xi Mần Ding, ăn sập Xi Mần Ding, ăn từ những cái quán local, ăn đến những cái quán rất nổi tiếng khách du lịch, ăn đến cả những cái quán mà mới mở mà nó rất là đông khách và rất là ngon ấy. Xem là mọi người muốn ăn thử quán nào không nhá. Còn bây giờ thì let's go. Ui, trông sexy lắm. Đây là một cái món ăn sáng cũng nổi tiếng ở Đài Loan, là cái món sao pì. Đây này, cái bánh này là cái bánh người ta làm kiểu thủ công ấy, giống burger của quán này. Lần trước mình đã đến đây để ăn cái bánh cuộn trứng rồi ấy, nhưng mà mình thấy ăn rất là ngon nên là mình quay lại để ăn tiếp. Mà quan trọng là nó rất gần khách sạn của mình, khách sạn của mình ngay bên kia đường kìa. Bánh thì cũng thơm thơm, hơi giòn nhẹ, chứng tỏ là bánh cuộn trứng chứ ngon hơn nhá. Bánh có kẹp cái dưa chuột người ta muối rồi ấy, nên ăn nó cũng kiểu đỡ ngấy. Vỏ bánh siêu giòn luôn. Hàng này ấy, để mà nói là so với cả mà bánh chung mấy cái hàng local ấy, thì nó đắt hơn rất nhiều. Toàn khách chủ yếu là khách du lịch mua thôi. Khách Hàn Quốc ở đây đông cực, ở chỗ nào có biển cũng có tiếng Hàn luôn. Giá chắc là đắt gấp 5 lần những cái cửa hàng local, nhưng mà ăn ok, ngon, bảo sao đông, lúc nào cũng xếp hàng, nhưng mà không phải chờ lâu lắm đâu. Girl, you got me down so bad. I can't say enough. She pull up with that new thing. Please don't fall in love, cause I think of you all day. Yeah, I was running through my brain, can't be nothing. Cause I just know you got me thinking about forever. Got a crush, crush, crush on you. I just wanna be your only crush, crush, crush on you. I'm not the type to keep it in, ready out till you're mine. Let me tell you now, I got a crush, crush. Chỉ vừa đủ để hai cái vali này và không có chỗ để mở cả hai vali ra cùng một lúc luôn ấy. Nhà vệ sinh. Và cuối cùng thì tôi cũng đã được check in, không phải chờ đến 3 giờ chiều. Mừng hết nước chấm, mừng hết cả nước mắt. Thật sự quá mệt rồi, phải đi đánh răng rửa mặt đây. 15 tiếng bay, thật sự là rất là kinh khủng. Thề là cuộc đời tôi chưa bao giờ trải qua 15 tiếng bay dài như thế. Bay xa lắc rất ok nha mọi người, chỉ có là người bay cùng chuyến bay hơi đáng sợ thôi. Morning, ngày đầu tiên ở Taipei. Thật ra là ngày thứ 2 rồi, nhưng mà ngày hôm qua quá mệt nên là coi như là nháp. Và mở đầu ngày mới thì chắc chắn là không thể nào mà thiếu được việc đi đến gia đình Family Mart để làm một cốc cà phê cho nó tỉnh táo đầu ngày. Sau đấy thì sẽ đi mua đồ ăn sáng. Bây giờ thì quá sớm để có thể mua một cái đồ uống gì ở các cái quán cà phê hay là trà sữa, nhưng mà không sao, chúng ta đang ở thiên đường của cửa hàng tiện lợi. Và một trong số đấy mình rất yêu thích đấy chính là cái cà phê này ở đây rất là ngon luôn ý. Đi bộ 15 phút từ khách sạn của mình thì cuối cùng mình cũng đã tìm được cái quán Phan Thoán này, Master of Rice Bowl, ở bên đối diện bên kia đường. Rất là đông người xếp hàng ăn luôn.
than khoán mà sáng nay mình mua. Đi bộ đến về gần đến khách sạn mới có chỗ mà ăn đấy. Mình chưa từng thấy cái than khoán nó to như thế này luôn. Ở dưới quê mình cái này chỉ có 20 khoai thôi, nhưng mà ở đây tận 60 khoai, nhưng mà cho nhiều thứ thật. Ăn thử. Ở bên trong có nhiều thứ lắm. Mình đã mua cái loại mà signature của quán này. Ngày xưa lúc mà Vân Trang bạn mình đi sang đây để du lịch, rồi đấy mình mới đi học du học ở bên này. Thế là mới ăn thử cái này, xong thấy kiểu rất là dị ấy. Bởi vì quẩy lại kẹp vào với xôi, cảm thấy rất là dị. Lúc đấy mình chê ỏng chê eo luôn. Mà không hề biết là sau này khi mà mình về nước thì đây là một trong những món mình rất là nhớ. Đi du lịch tuổi 40. Không phải nói nhiều thì mọi người cũng biết là mình vừa từ đâu ra, vừa phải đi massage một phát. Đúng là du lịch tuổi U40 nó cũng phải khát bò. Cứ đi mấy bước chân là như kiểu là đi lên đỉnh luôn ý, thật sự. Chắc là sẽ còn phải quay lại cái hàng đấy, cái hàng massage đấy. Ok cực, 1.000 tiền Đài Loan là khoảng tầm 30 đô gì đấy, là massage cả lưng với cả chân 70 phút. Nói chung là rất ok. Lần sau sẽ quay lại hàng 988 nhé. Hàng 988 ngay cạnh Nike với cả Under Armour này, rất tiện luôn. Morning ngày thứ 3 ở Taipei rồi. Tình hình là rất là jet lag. Chỉ ngủ được đến 5 giờ sáng thôi, phải mò dậy đi xuống đường đây. Vì nằm trên giường đau hết cả người, nằm lâu cũng đau nha. Thế là bây giờ lại phải mò xuống để đi mua cà phê và đi ăn sáng. Trộm vía một cái là ở đây thì cửa hàng tiện lợi mở cửa 24/7. Giờ này chưa có cà phê nào mở cả. Và lại tìm được một hàng mì bò cũng mở cửa 24/7 luôn, ở trong cái khu Xi Mần Đinh này luôn. Thế là quyết định là sẽ đi ăn cái hàng đấy ngay sau khi mua cà phê ở cửa hàng tiện lợi xinh xinh xẻo xẻo này. Wow, trên đường đi ra cái cửa hàng mì bò đấy thì mình phát hiện ra là cũng có rất nhiều cửa hàng mì bò đã mở cửa rồi luôn ý. Trông có vẻ như là cũng đều mở cửa 24 giờ hết. Chợ sớm nè. Lâu lắm rồi mình có cái cảm giác này, dậy sớm xong rồi đi bộ đi ăn sáng mua cà phê uống ấy. Điều mà mình rất là nhớ. Kiểu rất là nhớ trong suốt 2 năm mà sống ở Mỹ thì đây có lẽ là một trong những cái điều mà mình cảm giác là mình nhớ nhất ý. Nào vậy, đi quá luôn. Đây rồi, quán đây rồi. 4.5 sao ở trên Google. Đi ăn thử xem sao. 一碗牛肉面是大碗、中碗、小碗。小碗吧。小碗的好这个面吗？是的，还是这个面？这个吧。好，先做先做。好，我想拍。Sẽ recommend cho Stephanie đến đây để ăn vào tuần sau khi transit ở Taipei. Đậu nóng luôn, mặt luôn. Thịt mềm lắm. Hello. Ăn sáng xong rồi, bây giờ là đang đi lượn ở cái con phố mà giới trẻ rất đam mê ở Taipei. Nó gọi là Trung San, cái đường này là đường nhà Chi Phân. Ở đây thì có rất là nhiều quán cà phê luôn ý. Nhưng mà bây giờ thì người ta chưa mở cửa, tất nhiên rồi, quá sớm, 18 giờ. Ít nhất là phải 9-10 giờ, 11 giờ cơ, người ta mới mở cửa. Thì trong lúc là chờ chị bạn và anh chồng đến đón để đi tham quan cái thác Ulai ở New Taipei City thì mình sẽ đi lượn ở cái khu này nhân lúc nó đang vắng vẻ. Nhiều quán cà phê lắm luôn ấy.
Em ơi, nếu như mà nó mở lên, bật lên thì chắc là xinh lắm. Nhưng mà bây giờ thì nó có một cái cảm giác rất khác, đó là yên bình cực kỳ luôn. Đường phố thì sạch, mới mưa xong, đường phố siêu sạch và vắng vẻ, chẳng có ai, chỉ có người già đi ăn sáng, đi dắt chó, đi bộ, đi đạp xe. Chill kinh khủng. Morning. Day 4, Day 4 ở Taipei. Tiếp tục lại là series jet lag. Đi ăn sáng lúc 4 giờ sáng. Và ngày hôm nay thì mình sẽ ăn bánh bao, cũng ở ngay trong khu Xi Mần Đinh luôn. Cửa hàng này thấy cũng được nhiều review phết, bán cả xào bông bao, là cái tiểu long bao ấy. Nhưng mà hôm nay mình chỉ muốn ăn bánh bao thôi, bánh bao nhân thịt bình thường ấy. Trời ơi, nhìn con mèo kìa. Oh, hello. Good morning. Chào anh. Xiên râu bao, một cái. Dạ. $35是吧？对，谢谢。谢谢。 Lao vội ngay ra cái con phố bên cạnh để ăn thử xem là nó có ngon như lời đồn không. Thịt rất là mềm luôn, thịt mềm ngon, có hành, không phải hành, bắp cải. Không ngon bằng bánh bao ở Hú Vẩy. Bánh bao thịt ở Hú Vẩy vẫn là đỉnh nhá. Bánh bao thịt Hú Vẩy vẫn là đỉnh nhá rồi. Nhưng mà mấy hôm nữa mình về Hú Vẩy mình không ăn bánh bao được, vì mình không về vào buổi sáng. Mình chỉ ăn đậu phụ thối với cả lủ quay thôi. Lủ quay là cái món mà nước mà kiểu mì trộn ấy. Chỉ có bụng ăn hai món đấy thôi. Gần nhà mình có một cái hàng đồ ăn sáng rất là đông người xếp hàng luôn. Hôm nay chủ nhật nên là vắng một tí, vì bây giờ rất sớm ấy. Phải uống thử cốc cà phê ở đây xem nào. Taipei tự dưng 2 ngày hôm nay lạnh vãi cả nho ra, thật sự rất lạnh luôn ý. Có 9 độ mà cảm giác như là ở iPhone báo nhá, chứ không phải mình bịa ra nhá, mà cảm giác như là 1 độ. Thật sự là lạnh vãi chưởng à. Không hiểu jet lag mấy ngày mới hết, buồn ngủ vãi chưởng. Bây giờ 16 giờ chiều, đi chơi mỗi ngày là chỉ đi tầm khoảng nửa ngày thôi, mà về 6 giờ 7 giờ tối là đã mắt díp cả vào rồi. Bây giờ phải đi lại tiếp tục Sư Lán một cốc trà ô long cho nó tỉnh táo ấy. Và sẽ ăn tối luôn. Tiếp tục series ăn gì quanh Xi Mần Đinh.
10 năm ở Taipei, cuối cùng thì cũng đã có mặt trời rồi, có một chút nắng kia. Và ngày hôm nay thì mình sẽ đi ăn một cái món rất là đặc trưng của Đài Loan luôn. Đấy là cơm thịt kho, mà cái thịt kho người ta cứ băm nhỏ ra ấy. Thì ngày hôm nay mình sẽ ăn ở cái hàng đấy. Hàng này mở cửa 24/7 luôn, mở cửa xuyên ngày đêm luôn ý. Sắp đến rồi, cũng cách khách sạn mình khoảng tầm 10 phút đi bộ, rất gần luôn. Xi mấn miên tiên, đây rồi. Mình sẽ ăn cái món này. Bao nhiêu tiền đây? Cùng một ngày hôm nay cũng được vào hàng ăn tử tế đàng hoàng, không phải ăn ngoài đầu đường xó chợ nữa rồi. Gửi cho Stephanie. Wow, ngon quá, no quá. Cái quán vừa xong người ta bảo một người không được order dưới 100 tệ, mà mình ăn cái bát đấy có 75 tệ mà người ta chẳng nói gì. Chắc là không phải là giờ cao điểm ấy, vắng khách ấy, mà cũng không được ngồi quá 30 phút cơ, chắc bình thường đông khách lắm. Nhưng mà bây giờ sáng sớm nên chắc là thôi, tha cho con này ngơ. 6.5 hours later. 5 ngày ở đây rồi, ngày nào cũng uống 50 lan. Ngày hôm nay mình sẽ thử một cái trà sữa mới mà con ChatGPT bảo là rất là local, là Goldfish Bubble Tea. Để thử xem nó có đúng như là con ChatGPT nói không, có tin được nó không. Ui, ngon vãi luôn. Trà siêu đậm vị trà luôn. Quả hồng trà này siêu đậm vị trà. Ôi trời ơi. Ôi trời ơi, quả đêm nay lại nguy hiểm rồi. Đêm nay lại không nghĩ là trà đậm vị trà như này. Ngon. Trân châu hơi ngọt nhưng mà rất là dai và thơm. Trà rất là thơm luôn. Chết rồi, sau hôm nay mình mới thử cái trà này. Đúng là phải thỉnh thoảng cũng phải nên trải nghiệm mới. Rất được. Bây giờ đi mua bún ốc Liễu Châu để ăn thử. Đây rồi, ở ngay trên mặt đường luôn. Cửa hàng rất to và có vẻ như là giao diện cũng rất thân thiện với cả khách du lịch, vì có cái bảng order thông minh ở kia. Thấy bảo món này thối lắm, không biết có thối như lời đồn không. Trông hấp dẫn vãi. Có tiếng Anh không? Có tiếng Anh mà. Dry. Ô, có mì trộn. Với gạo súp. Thôi mình ăn cái authentic đi. Mình đã về đến khách sạn sau khi đi mua cái lúa sư phẩn này, là cái bún ốc Liễu Châu này. Bây giờ mình sẽ ăn nó. Người ta đựng cái nước vào trong cái bịch này xinh ạ. Xinh nhở? Nóng cực luôn. Bà chị mình bảo cái này nó rất là thối, nên là về phòng khách sạn ăn phải mở cửa sổ ra. Người ta cho cái gì trắng ở trên này đấy, chắc là giấm. Không phải ai cũng ăn được cái này đâu, bởi vì là nó sẽ có cái mùi đặc trưng. Người ta nói là thối nhưng mà thật ra là nó cũng chẳng thối lắm. Đậu phụ thối còn ăn được thì cái này có là cái gì đâu. Thơm mà, mùi măng chua đấy mà, có cái gì đâu. Mùi măng chua. Mình hoàn toàn không biết nổi đây là những cái gì. Lạc thì biết rồi nhưng mà ui, cái này cái gì trông hay đấy. Chắc phải ăn mới biết được. Ui, nóng vãi. Ây da. Cầm một cái túi nó siêu nóng luôn ấy. Không nên đổ hết đâu, có khi ăn chẳng hết ấy. Tôi đậy cái nắp vào không tí mẹ vung vẩy lại quẩy vào đấy là lại hút trọn luôn đấy. Thế thịt gì đấy? Thịt bò. Cay vãi. Chỉ chọn cay nhẹ thôi mà cay lắm nhá. Đáng nhẽ mình nên chọn là cái nhẹ hơn nữa, mức nhẹ nhất, chứ không nên chọn cái mức mild này. Mộc nhĩ, rau muống, măng, lạc.
luôn mà trong khi còn xách đi bộ một đoạn này nhá. Cay. Nhưng mà ăn cũng hay lạ cái măng ngon lắm, chua xong mình lại thấy cái măng mà có cái vị hậu vị của nó ngọt ấy. Mà cái bún này chắc nhiều hàn the sao ấy. Cái giòn sần sật ngon cực. Không biết mình chỉ nói linh tinh thôi nhé. Cái bún này ngon lắm, nó giòn sần sật ấy. Cái nước phải chọn cái loại mà một nửa là nước xương với cả một nửa là cái nước nguyên chất của nó ấy, nó mới đỡ mặn. Mình ăn còn thấy hơi mặn thì chắc là mọi người ăn thấy hơi mặn đấy. Đừng gọi cái cả cái nước dùng không của nó nữa, phải thêm nước xương vào. Review nốt miếng này là tắt máy này. Review nốt miếng, ăn thử nốt miếng này là tắt máy này. Nó là sự kết hợp, cái bánh này là sự kết hợp của những cái gì ấy. Trứng chiên giòn hay nhở, trứng chiên đấy. Ăn ok, ngon, độc lạ. Lúc order nó cho mình chọn thêm topping là trứng chiên này, rồi là lòng thịt bò hoặc là rất nhiều thể loại để mình chọn thêm ấy. Nhưng mà mình hôm nay đang no, mình chẳng gọi thêm cái gì cả, mình chỉ ăn cái nguyên bản của nó thôi. Cái gì đây nhỉ? Quên mất không thử cái này. Giấm mà giấm rượu ấy sao? Cho một chút xíu vào nào. Cho giấm vào ngon hơn nhá. Ok lắm. Mọi người đến Đài Loan nhất định thử. Mình không thấy mọi người review cái này lắm ở vlog Đài Loan lắm. Bữa sáng cuối cùng ở Đài Loan của mình, ăn sáng như một người Đài Loan. Mình tìm được quán này cũng hơn 3.000 review trên Google, cũng rất nhiều sao. Đây là món sữa đậu nành mặn. Mình thấy là lạ nên là gọi để ăn thử. Sẽ cho cái tôm khô với cả cái dưa chua của Đài Loan vào. Chả biết, cứ cho hết vào. Ăn thử xem nó có dị không nhá. Sữa đậu nành mặn, có mùi dầu gừng. Cũng chẳng mặn đâu, nó là sữa đậu nành bình thường, xong rồi cho thêm dầu gừng, xong mình vừa cho thêm cái topping kia vào. Cũng hay, ăn với cả cái rau gì nhỉ? Rau mùi. Mặn là bởi vì cái tôm thôi, chứ còn cái sữa nó vẫn là cái vị đấy. Cũng lạ, lần đầu tiên thử luôn. Và tiểu long bao. Đến Đài Loan mà không ăn tiểu long bao là quá thiếu sót. Sáng nay mình xấu nhờ, hôm qua cũng ngủ được. Siêu giòn và siêu nhiều mỡ, rất là mỡ luôn. Sặc với cái ớt cay cũng ok. Hơi ít nước ở bên trong cái bánh bao và hơi giống mỡ, nhưng mà ăn thì cũng được. Mình thích cái này hơn, nó đặc biệt hơn. Thế là tí nữa đi xách mấy túi bánh hành về là kết thúc chuyến đi food tour Đài Loan 5 ngày. Hẹn gặp mọi người ở vlog lần sau nhé. Xấu nhá. Bye bye.